Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay tờ báo Thanh niên Trung Quốc đã đưa tin với nội dung chỉ trích nhiều người nổi tiếng làm ảnh hưởng tới công tác cứu hộ. Sự việc ngay lập tức leo lên hot search số 4. Bài báo đã viết rằng, một số đội cứu hộ báo cáo với phóng viên rằng tại địa điểm cứu hộ ở các khu vực thiên tai như thành phố Tân Hương, dòng người nổi tiếng trên Internet không chỉ ảnh hưởng đến việc cứu hộ, mà còn khiến người hâm mộ theo dõi, chiếm kênh và đăng tải các hướng dẫn cứu hộ thiếu chuyên nghiệp trên mạng. Bài báo cũng cho biết thêm, một số đội ngôi sao giải trí mang theo phương tiện và thuyền cứu hộ riêng nhưng thao tác thiếu chuyên nghiệp. Họ thường được một thuyền cứu hộ và quay phim trên một thuyền như đang diễn. Đồng thời tác giả cũng đưa ra quan điểm của đội cứu hộ. Đội cứu hộ chuyên nghiệp khuyến cáo những người nổi tiếng trên mạng hãy quay trở lại thế giới trực tuyến mà họ đã quen thuộc. Sự việc ngay lập tức gây ra tranh cãi lớn. Một bộ phận fan của Vương Nhất Bác đã kêu gọi thần tượng lên bài đính chính. Vì mới đây nhất anh là người trực tiếp ra cứu trợ tại vùng lũ và chỉ mới trở về được vài ngày. Tuy nhiên, phía phòng làm việc của Vương Nhất Bác không có động thái gì. Bài báo vốn dĩ chỉ nói chung chung, không chỉ đích danh cá nhân nghệ sĩ nào. Điều này cũng là lý do để hiểu tại sao phòng làm việc của Nhất Bác không có bất cứ phản biện nào. Riêng quan điểm của cá nhân tôi phải thừa nhận rằng phân tích của bài báo có phần đúng. Khá nhiều nghệ sĩ cũng mượn danh từ thiện mà tư lợi riêng. Nhưng bài báo được viết vừa đúng lúc Vương Nhất Bác trở về từ vùng lũ, mà chính xác là từ Tân Hương. Mọi người đều biết rằng Vương Nhất Bác đi theo đoàn cứu trợ của nghệ sĩ Hàn Hồng, chứ không tự thành lập đoàn cứu trợ. Anh ấy cũng không hề có những thước phim tự quay. Đa phần đều là người dân từ vùng lũ quay lại và nhân viên của đoàn từ thiện Hàn Hồng quay một vài tiêu điểm làm tư liệu cho chuyến đi. Điều này là hoàn toàn hợp lý. Một nhà báo nếu viết công tâm sẽ không đưa thông tin nhạy cảm một cách chung chung như vậy. Khi viết bài với tư cách là tác giả, là một nhà báo, họ biết khi bài báo được đưa ra, công chúng sẽ có phản ứng như thế nào. Nhân vật nổi tiếng nào, nghệ sĩ nào sẽ được cộng đồng mạng nhắc tới đầu tiên sau khi đọc xong bài báo. Vương Nhất Bác là người đầu tiên mà bất cứ ai cũng có thể liên tưởng tới bài báo này, bởi vì sự việc anh ấy đi cứu trợ đã quá nổi tiếng trên các trang mạng xã hội. Bài báo phân tích và trình bày quan điểm về một sự việc mang tầm ý nghĩa lớn lao, nhưng lại nói chung chung. Công thức 5W1H, who, what, where, when, why, how là bất cứ nhà báo nào cũng được học như một bài tập vỡ lòng khi vào nghề. Ai, cái gì, ở đâu gây ra sự việc đó, gây ra như thế nào và vì sao lại gây ra. Mọi nội dung trong bài viết đều mang danh là đội cứu hộ nói rằng. Đối với một bài báo trên tờ Thanh niên Trung Quốc, tôi cho rằng viết thế này là chưa thỏa đáng. Cần phải viết tròn vành rõ chữ hơn nữa. Những câu chữ ám chỉ chung chung chỉ giống như một trò trẻ con. Nếu thực sự công tâm và có cái nhìn khách quan, hãy chỉ đích danh sự vật, sự việc và con người được nêu trong nội dung bài báo. Tuy nhiên mới đây nhất thì người hâm mộ của anh đều biết đích danh CCTV6 đã khen ngợi Vương Nhất Bác khi trực tiếp trở về quê hương vào thẳng tâm lũ để cứu trợ. Cho nên vốn dĩ phòng làm việc của Vương Nhất Bác không cần thiết phải phản hồi về sự việc lần này. Trở lại với thông tin mới nhất về Vương Nhất Bác, anh ấy hiện đang đứng đầu bảng xếp hạng truyền thông mới sau thập niên 95 trong 46 tuần liên tiếp. Vương Nhất Bác cũng đứng đầu bảng xếp hạng người nổi tiếng nam sau thập niên 90 trong quý 2 năm 2021. Đứng thứ hai sau anh ấy là Tiêu Chiến, huynh đệ họ vẫn cùng nhau tỏa sáng. Sau đây, hãy cùng chúng tôi xem lại đoạn video mà CCTV6 đã nói về Vương Nhất Bác nhé. 比如说，河南籍的演员王一博就作为志愿者回到家乡，跟着救援队在重灾区帮助搬运物资、救助伤员，用实际行动来驰援家乡。